Hello anh em, hôm nay sẽ là đại chiến đánh cầu đơn nửa sân của quân Cano và Linh Liêu. Ai thua sẽ phải chịu hình phạt mặt đào, bạt cầu vô đào. Ok, thế Đào em đã sẵn sàng chưa? Đào em thì chưa, nhưng có vẻ đào anh rồi ấy. Thế thì vào sân. Vào sân luôn. Không đều. Quân này, quân này. Hey, 2-0. Ngoài. So. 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 Anh phải trả hết lòng bò lại cho em. Hold up, wait a minute. Ai làm rơi nhiều nhất thì phải mời cả ekip một bữa lẩu. Ba bữa lẩu Linh Liêu. Ôi. Ngoài. Ngoài. Dạ. Linh nghề. Khó thế nhỉ? Đợi đi em. Linh. Ôi. Trời. Sa. Hey. Anh Quân chịu phạt đi. Anh mang bàn đào ra đây. Bạn Đào. Sao tao đập chúng cái vào đây của anh được không? Một. Yo. Sau lần lại nha anh nhá.